Đang sơn UV cho sàn gỗ tự nhiên thì có bác khách vào bảo là bác nào mà ăn chơi thế dùng cả gỗ mun hay là gỗ chắc ở đây để làm sàn. Thưa các bác, đây là không phải là gỗ mun hay gỗ chắc mà nó là dòng gỗ chiêu lưu Lào nhá. Một cái dòng gỗ rất ổn định và cái màu tự nhiên của nó rất là đẹp và rất là sang. Giá cả thì cũng rất là hợp lý thôi, rẻ hơn cả gỗ ốc chó các bạn. Đây gỗ chiêu lưu Lào bên em đang vào lót nước 2 đây và đang xạ nhám. Còn bên này là sàn gỗ tự nhiên gõ đỏ Nam Phi, bản rộng 12, dài 75 và dày đủ 2 phân. Hàng rất là đẹp, bên em đang sản xuất 450m để chuẩn bị bàn giao cho